Xin chào tất cả các khách hàng của em nhé. Xin chào các khách hàng thân yêu bên kênh của Trần Trọng Phạm. Mấy hôm nay rồi khách nhắn tin cho em hỏi về hồng xiêm xoài rất nhiều luôn này. Cây to, cây nhỏ, cây hàng choai này. Chủ yếu là và rất là nhiều khách hỏi về cái hàng nhỏ cây giống nhá cả nhà nhé. Thế nên là hôm nay em lại tranh thủ làm cái video về cây hồng xiêm xoài cho các khách hàng thân yêu này. Hồng xiêm xoài bên em ấy, những cái hàng cây giống như này trong vườn rất nhiều nhá. Cũng như em chia sẻ từ đầu những cái video đầu tiên đấy, em cũng chia sẻ rất là nhiều. Đấy, chia sẻ rất nhiều rồi đấy. Cái hồng xiêm bên em thì cực kỳ sẵn trong vườn. Và hôm nay có anh khách hỏi em là nó đã lên mấy lớp lá rồi. Thì đây, cái sự thật em đang quay cho cả nhà là những cái lớp lá của nó đây ạ. Đấy, cây ghép khá là ổn định luôn. Hôm nay cũng nhân tiện cái video quay như thế này thì em xin chia sẻ với các bác là bắt đầu từ giày trở đi ấy, những cái video về các dòng cây ăn quả em sẽ chú trọng quay về những dòng cây của Việt Nam mình nhiều. Còn những dòng cây nhập khẩu từ Malaysia hay là từ Thái Lan hay là từ Trung Quốc vào Việt Nam em sẽ giảm lượng quay đi và sẽ không quay nhiều nữa. Em sẽ không quay như trước nữa. Và vì là em muốn quảng bá cái sản phẩm nào mà kinh tế cho thị trường Việt Nam, bán ra nó đạt giá trị kinh tế, chứ em không muốn quảng bá nhiều sản phẩm của đất nước khác khi mà các bác trồng và đầu tư vào quá nhiều nhưng mà sau này chưa biết cái kết quả nó ra làm sao. Cũng có người ở mình trồng được rồi đấy. Cũng có người trồng của mình giàu có nhờ những cái dòng cây của nước ngoài rồi. Nhưng không phải ai cũng làm được. Thứ nhất là về khí hậu, thứ hai là về dinh dưỡng, chế độ dinh dưỡng. Các thứ nó liên quan đến rất là nhiều những cái phía đằng sau đấy. Nên là thật sự là em hy vọng các khách hàng bên em rất là mong các khách hàng bên em cũng thông cảm cho em. Vì sao hôm nay em lại nói là em sẽ chia sẻ các dòng cây về kinh tế? Vì ví dụ như là các bác trồng mít thì cái giá trị của cây mít tại Việt Nam nó không hề thay đổi, lúc nào nó cũng ở đỉnh điểm của giá cao. Mà mít ở Việt Nam hiện tại bây giờ xuất đi nước ngoài rất là nhiều. Tại sao chúng ta không đầu tư vào mít? Đấy là một ví dụ điển hình thứ nhất. Ví dụ thứ hai là ví dụ như cây hồng xiêm xoài này. Khi mà ở thị trường một cân có đang 4 quả mà một cân đang bán 40-50 nghìn, tại sao các bác không đầu tư vào trồng nhiều? Mà ở trong siêu thị bây giờ người ta còn đi lùng sục, người ta đi mua những cái vườn cây sạch về hồng xiêm xoài này để bán. Các siêu thị của Vin ấy, của Vinmart ấy ạ, người ta đi tìm mua rất nhiều mà Việt Nam mình không hề trồng để bán. Nó rất là lãng phí đúng không ạ? Quỹ đất của chúng ta còn rất nhiều. Các bác có thể trồng những cái dòng cây của Việt Nam mà gần như bị bỏ lãng quên trong một thời gian dài. Hay ví dụ như những dòng cây như là những cái dòng na Đài Loan mà đã được đưa vào Việt Nam thuần chủng rồi. Biết là nó là dòng cây nhập khẩu nhưng nó cũng là một trong những cái dòng cây mà phát triển rất là tốt cho kinh tế của Việt Nam. Hay những dòng đơn giản như là mít Malaysia quả dài. Em sẽ trọng tâm của em sắp tới em sẽ quay nhiều về những dòng cây mà sẽ đưa về giá trị kinh tế cao và nhiều bác nhé. Hoặc ví dụ như những dòng nhãn, vải, táo của Việt Nam. Còn những cái dòng cây mà nó không, tức là bản thân em thứ nhất là do những cái trong quá trình mình làm việc mình kiểm chứng. Thứ hai nữa là trong một cái thời gian mà em bán hàng và khách hàng, những cái phản hồi của khách hàng thì em rất muốn chia sẻ với cả nhà, chia sẻ với các khách hàng bên em về các dòng cây đang có giá trị kinh tế tại Việt Nam. Mà chúng ta gần như có những cái bác mà đang chuyên tâm về một số cái giống cây lạ, độc lạ ở nước ngoài mà đã bị bỏ quên đi, lãng quên đi những cái giống cây của Việt Nam. Đấy là cái điều rất là tiếc. Đấy, trong đó có cái dòng cây hồng xiêm xoài này. Thì thực tế ra mà nói, cái cây hồng xiêm xoài này em chia sẻ luôn là chưa có một khách hàng nào bên em trồng một cái vườn nào tầm 2.000 cây hồng xiêm xoài. Chưa có nha các bác nhé. Trồng 150 vài chục cây, 200 thì là có. Nhưng mà khách trồng đến đôi nghìn cây hay là một cái diện tích rất rộng để làm kinh tế như là tầm vĩ mô rồi thì là không có. Tại sao lại thế? Trong khi quỹ đất của các bác rất nhiều mà các bác lại làm trồng nó cho các loại cây khác.
mà không trồng nó về Hồng Xiêm. Trong khi đấy giá quả bán ra thị trường các bác bán rẻ mạt nó cũng là 40.000 đồng một cân. Vì hiện tại em đi mua em phải mua 50.000. Thì ở vườn ở đầu dòng, ở nơi đầu vườn chúng ta phải bán ở ngưỡng 40.000. Đấy. Mà các siêu thị bây giờ cũng như em chia sẻ rồi, các siêu thị người ta đi tìm mua, người ta chia sẻ, người ta mua để về cho khách hàng, người ta đến siêu thị ăn thì lại không có. Đấy là cái điều rất là tiếc. Các bác nếu mà thật sự các bác quan tâm, bác nào mà đang có diện tích đất rộng, các bác quan tâm về cái giống Hồng Xiêm xoài này thì các bác cứ liên hệ cho em. Em có thể tư vấn được sâu cho các bác, tư vấn được, tức là tư vấn sâu hơn về kinh tế cho các bác. Thứ hai nữa là em sẽ có những cái địa chỉ, có những cái vườn cây mẹ mà rất là đảm bảo cho các khách hàng, để các khách hàng có thể yên tâm về cái dòng cây Hồng Xiêm xoài này. Ăn nó rất là ngọt, rất là thơm. Nó không phải như là Hồng Xiêm, nó không phải như Hồng Xiêm Xuân Đỉnh ngày xưa hay Hồng Xiêm Cát ngày xưa các bác nhé. Hay đơn giản như dòng nhãn. Tại Việt Nam bây giờ đang có dòng nhãn nhãn không hạt lép và dòng nhãn Phát Tài, hay là dòng nhãn Miền Muộn của Hưng Yên. Đấy là những cái dòng nhãn rất là kinh tế ở thị trường luôn các bác. Nhãn bây giờ chúng ta làm nhãn sấy rồi là làm long nhãn các kiểu. Rất nhiều những cái thu nhập cho bà con từ cây ăn quả của chính Việt Nam mình. Tiện đây em cũng chia sẻ với các bác nhé, cái dòng nho thân gỗ ấy, cái dòng nho thân gỗ bên em bán ấy, em vừa phát hiện ra ấy, là có rất nhiều anh chị em bán trên mạng đang mua cái cây nguyệt quế giá 2-3.000 đồng ở Văn Giang, ở Xuân Quan Văn Giang, đóng lừa thành đóng lừa thành cái cây nho thân gỗ để bán cho khách hàng. Thật sự là các bạn ấy bây giờ bất chấp rồi, vì lợi nhuận, vì đồng tiền, vì sức mạnh của đồng tiền nó quá lớn nên các bạn ấy bất chấp rồi. Mà các bạn ấy cũng không nghĩ sâu nghĩ xa, đấy chính là những cái hình thức lừa đảo trên mạng đấy. Công an người ta đang làm rất là ráo riết luôn. Đợt này công an bên Gia Lâm đang làm rất là ráo riết luôn về em cũng đấy, nhân đây chia sẻ thì những cái bác nào mà đã mua hàng trên mạng, các bác cứ giữ lại thông tin và khi cần các bác cứ báo các cơ quan chức năng. Trong thời gian qua các bác đã mua cây bị lừa, các bác cứ báo các cơ quan chức năng lại những cái địa chỉ và những cái số điện thoại đấy. Dù là số điện thoại ảo thì khi người ta đưa công an kinh tế vào cuộc, người ta cũng lần ra được, người ta cũng điều tra ra được những cái nơi mà bán hàng điêu, bán hàng láo và bán cây này thành cây kia lừa đảo khách hàng. Với cái số dân của Việt Nam đông như thế mà bán suốt một thời gian dài triền miên trong 3 năm rồi qua như thế thì không biết là tiền nhét vào túi bao nhiêu, và không biết bao nhiêu những người dân Việt Nam chất phác đã bị lừa. Cuối cùng phải chặt bỏ cây đi, vứt bỏ cây đi một cách rất là lãng phí. Gọi là không khác gì là ném tiền qua cửa sổ. Hồng Xiêm xoài vẫn như em chia sẻ ban đầu nhé, là một cái dòng cây cực kỳ khỏe. Không phun, không tưới. Đây em ở đây em không phun gì, các bác nhìn thấy lá rất là mướt mát. Đấy, không phun, không tưới, không chăm gì cả. Ngoài cuối năm các bác quét vôi thôi. Và quả thì khá là to. Bản thân cái Hồng Xiêm này rất là sai, không thụ phấn, không phải sử dụng bất cứ một cái hình thức, một cái chế độ nào cả. Dòng trong 6 tháng đến 1 năm, quả sai luôn, bán có giá trị kinh tế luôn, làm kinh tế luôn. Tại sao các bác lại không để ý vào cái dòng cây này? Đây là một dòng cây cực kỳ dễ làm. Hôm nay chia sẻ thêm về Hồng Xiêm, nhân tiện chia sẻ về cái theo yêu cầu của khách hàng ở bên em là quay cây Hồng Xiêm xem nó xòe như thế nào. Đấy, quay Hồng Xiêm nó xòe như nào và cây nó như thế nào. Thì tiện cũng chia sẻ, có nhiều tâm sự chia sẻ với khách hàng bên em là như thế. Và cũng mong khách hàng là thông cảm cho em. Một số bác xuống đến vườn em mà gọi điện mà cứ thấy máy em thuê bao là lúc đấy là khách gọi nhiều quá. Một cuộc này đè lên cuộc kia máy em thuê bao. Trong quá trình các bác gọi cho em mà thấy thuê bao thì các bác có thể tắt đi, một lúc sau các bác gọi lại. Hoặc các bác có thể vào Zalo của em, hoặc nếu không nữa thì các bác nhắn cho em một cái tin. Chỉ cần các bác nhắn một cái tin là tôi đến mua cây, tôi đang ở vị trí này, cô nghe điện thoại giúp tôi. Thì lập tức khi em tắt cuộc gọi đi thì tin nhắn nó sẽ bị đẩy về và em sẽ gọi lại cho các bác, để tránh những cái cuộc gọi mà bị bỏ qua các bác nhé.
video của em xin được kết thúc tại đây. Xin cảm ơn tất cả các bác đã luôn đồng hành và luôn theo dõi cái video của em và cái kênh Trần Trọng Phạm trong suốt thời gian qua. Cảm ơn tất cả các bác rất nhiều.